Bạn có bao giờ nghe đến nghi thức mở cửa mã? Một con gà sống được buộc vào cây mía, kêu chip chip khi bị kéo vòng quanh nấm mộ. Cây mía dài lắc lư trong gió. Một cái thang tre chênh vênh đặt lên đống than hồng. Bạn có tự hỏi, người ta đang làm gì vậy? Đây là tục lệ mở cửa mã, một nghi thức bí ẩn thấm đẫm văn hóa dân gian người Việt. Nhưng liệu đây chỉ là chuyện mê tín hay ẩn chứa một điều gì đó khiến bạn phải thốt lên, à, hóa ra là vậy? Và điều gì khiến thầy Thích Pháp Hòa gọi nghi thức này là bài học sâu sắc về lòng hiếu thảo? Hôm nay, tôi sẽ đưa bạn vào hành trình khám phá bài giảng siêu hay của thầy Thích Pháp Hòa về tục lệ mở cửa mã, một tập tục tưởng chừng đơn giản nhưng lại mang ý nghĩa vô cùng sâu sắc. Bạn sẽ nhận được 3 giá trị tuyệt vời. Thứ nhất, bạn sẽ hiểu rõ ý nghĩa sâu xa của nghi thức này, không chỉ là một phong tục mà là một câu chuyện cảm động về tình thân. Thứ hai, bạn sẽ thấy Phật giáo đã biến một nghi lễ dân gian thành một bài học tỉnh thức giúp ta sống sâu sắc hơn từng ngày. Và cuối cùng, tôi sẽ chia sẻ với bạn câu chuyện cá nhân của chính mình về cách tôi đã ứng dụng tinh thần mở cửa mã để học cách biết ơn, yêu thương và hiếu kính cha mẹ khi họ còn bên mình. Bạn đã sẵn sàng chưa? Cùng tôi bước vào thế giới đầy nhân văn của mở cửa mã ngay bây giờ. Vậy tục lệ mở cửa mã là gì? Ngày xưa, trong những đám tang ở làng quê Việt Nam, người ta thực hiện một nghi thức kỳ lạ gọi là mở cửa mã. Nhưng bạn có biết không? Đằng sau tiếng gà kêu, cây mía lao lắc lư và cái thang tre chênh vênh là cả một câu chuyện về lòng hiếu thảo khiến ai cũng phải xúc động. Thầy Thích Pháp Hòa giải thích, mở cửa mã là một tập tục dân gian lâu đời của người Việt, không bắt nguồn từ Phật giáo, nhưng đã được các vị thầy khéo léo chuyển hóa thành một bài học sâu sắc về tình người. Đây không chỉ là một nghi thức, mà là cách con cháu gửi gắm lòng biết ơn đến người đã khuất. Trong nghi thức ấy, người ta dựng một đống than ngay trên mộ, 7 nấc cho đàn ông, 9 nấc cho phụ nữ. Đống than ấy tượng trưng cho hành trình linh hồn rời khỏi cõi tạm, như một con đường dẫn lối đi về cõi thanh thản. 5 cây tre được cắm nơi 4 góc và chính giữa mộ, gọi là trấn mã. Trấn nghĩa là giữ yên, giúp linh hồn được an ổn, không bị xáo động bởi những năng lượng xấu. Nhưng phần đặc biệt nhất lại là con gà. Một con gà sống được cột vào cây mía. Người ta kéo nó đi quanh mộ, vừa kéo vừa đánh nhẹ, để nó kêu chip chip vang lên trong không gian tĩnh lặng. Bạn có tưởng tượng được cảnh ấy không? Tiếng gà ấy là lời mời linh hồn người mất trở về, là sự kết nối cuối cùng với gia đình. Con gà còn là hình ảnh của đàn con, lạc mất mẹ, kêu lên vì bơ vơ, vì mất đi chỗ dựa yêu thương. Còn cây mía, gầy guộc, mỏng manh, chính là biểu tượng cho sự gian lao của cha mẹ, nuôi con cực khổ, đến gầy mòn cả cuộc đời. Và cái thang tre được đặt trên mộ là cây cầu để linh hồn leo lên, rời khỏi cõi này, hướng về một nơi an lành hơn. Thầy Pháp Hòa hỏi vui, nếu bạn đứng đó, thấy ai leo lên cái thang ấy, bạn dám nhìn không? Câu hỏi làm tôi vừa bật cười, vừa rùng mình. Đức Phật từng dạy, hiếu thảo là pháp cao quý nhất, và nghi thức mở cửa mã chính là cách người Việt gửi lòng hiếu thảo đến cha mẹ, ngay cả khi họ đã đi xa. Lần đầu tiên tôi nghe thầy Pháp Hòa giảng về nghi thức này, tôi thực sự xúc động. Trước đó, tôi từng nghĩ đây chỉ là một tập tục cũ kỹ, thậm chí có phần mê tín. Nhưng hóa ra, nó là một cách rất người rất Việt để bày tỏ tình cảm sâu sắc với người đã khuất. Và hơn thế là một lời nhắc về lòng hiếu thảo. Tôi nhớ lần về quê dự đám tang của bà cô. Mọi người làm mở cửa mã rất trang nghiêm. Đống than được xếp cẩn thận, cây tre cắm ngay ngắn, con gà thì kêu vang khi được kéo vòng quanh mộ. Lúc đó tôi chỉ đứng nhìn, không hiểu gì. Nhưng sau khi nghe thầy giảng, tôi chợt nhận ra từng hành động ấy như một bài thơ về tình mẹ con, về công lao cha mẹ dành cho chúng ta. Bài học tôi rút ra là đừng đợi đến khi cha mẹ mất đi mới báo hiếu. Hãy trân trọng họ ngay hôm nay, dù chỉ là một cuộc gọi hay một bữa cơm cùng nhau. Vì một ngày nào đó, bạn sẽ nhận ra thời gian bên cha mẹ là món quà quý giá nhất. Bạn đã bao giờ tham gia hay chứng kiến mở cửa mã chưa? Cảm xúc của bạn lúc đó thế nào? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn ở phần bình luận nhé. Nhưng bạn có biết không, mở cửa mã không chỉ là những hành động bên ngoài. Điều quan trọng nhất, như thầy Pháp Hòa dạy, là tâm của bạn khi thực hiện nghi thức này. Làm sao để biến một tập tục dân gian thành một bài học tỉnh thức? Hãy cùng khám phá ý nghĩa tâm linh và bài học Phật Pháp đằng sau nghi thức mở cửa mã ngay bây giờ. Thiền sư Nhất Hạnh từng nói, mỗi hành động
khi làm với chánh niệm sẽ trở thành một nghi thức thiêng liêng. Mỗi ngày, người Việt thực hiện nghi thức mở cửa má với hy vọng người thân được siêu thoát. Nhưng thầy Thích Pháp Hòa từng nói, nghi thức ấy chẳng là gì nếu tâm bạn không chân thành. Bạn có bao giờ tự hỏi, Phật giáo dạy gì để biến một tập tục dân gian thành một bài học tỉnh thức không? Hãy cùng lắng nghe. Thầy Pháp Hòa chia sẻ, mở cửa má không phải mê tín nếu bạn hiểu đúng ý nghĩa. Nó như một bức tranh tâm linh, được vẽ nên từ tình cảm và triết lý sâu sắc của người Việt. Nghi thức này mang hai tầng ý nghĩa. Về tâm linh, người Việt tin rằng linh hồn người mất cần được dẫn lối để rời cõi tạm. Tiếng gà kêu chíp chíp như một lời gọi khẽ khàng, đánh thức linh hồn trở về thăm gia đình lần cuối. Cây mía lao, thang tre là biểu tượng, như một cây cầu đưa linh hồn đến nơi an lành. Giống như bạn đang nói với cha mẹ mình, mẹ ơi, bố ơi, hãy yên tâm ra đi, chúng con luôn nhớ đến. Về đạo lý, hình ảnh con gà lạc mẹ kêu lên trong cô đơn và cây mía gầy guộc như hình ảnh cha mẹ tạo tần. Làm mở cửa má không chỉ để cầu siêu mà là để khắc sâu trong lòng con cháu, cha mẹ đã hy sinh cả đời vì mình. Phật giáo không khuyến khích mê tín nhưng lại khéo léo tùy thuận tập tục để gieo hạt giống chánh niệm. Thầy Pháp Hòa từng nói, làm bất cứ nghi thức nào miễn là bạn hiểu rõ và làm với tâm chân thành, nó sẽ trở thành một pháp lành. Câu nói ấy như một tia sáng, giúp tôi nhận ra một điều giản dị, tâm mới là điều quyết định tất cả. Đức Phật dạy, tâm tịnh thì cõi Phật tịnh. Khi bạn làm mở cửa má với lòng biết ơn và tỉnh thức, nó không chỉ là một tập tục mà là một hành động, nuôi dưỡng tâm hiếu hạnh. Thầy cũng kể một câu chuyện vui. Có người hỏi, thầy ơi, làm nghi thức này tốn bao nhiêu tiền? Thầy cười và đáp, tốn bao nhiêu cũng được, nhưng nếu tâm không hiếu thảo, thì cả núi vàng cũng chẳng mua được bình an. Nghe mà vừa buồn cười, lại vừa thấm thía. Thấm thía? Lời dạy của thầy Pháp Hòa đã thay đổi hoàn toàn cách tôi nhìn về mở cửa má. Trước kia tôi nghĩ nghi thức này chỉ là hình thức, làm cho xong để khỏi áy náy. Nhưng giờ đây tôi hiểu, nó như một lời nhắc, hãy sống sao để không hối tiếc khi cha mẹ còn ở bên. Tôi nhớ, năm ngoái tôi về quê dự đám tang một người bác. Khi mọi người làm mở cửa má, tôi đứng nhìn con gà kêu, cây mía lắc lư trong gió. Cảm giác như thời gian ngừng trôi. Tôi tự hỏi, mình đã làm gì để báo hiếu bác và cả bố mẹ mình? Từ đó, tôi quyết định thay đổi. Tôi bắt đầu gọi điện cho bố mẹ mỗi tuần, dù chỉ để hỏi một câu đơn giản. Mẹ ăn gì hôm nay? Bố có khỏe không? Những câu hỏi nhỏ ấy, hóa ra lại là liều thuốc chữa lành cho cả gia đình. Tôi học được một điều, dù làm bất kỳ nghi thức nào, hãy làm với tâm tỉnh thức. Thay vì lo mình làm đúng chưa, hãy tập trung vào lòng biết ơn. Ví dụ, khi thắp một nén nhang, tôi quán chiếu, con cảm ơn tổ tiên đã cho con cuộc sống hôm nay. Cách làm ấy khiến tôi thấy nhẹ lòng và kết nối hơn với gia đình mình. Thiền sư Nhất Hạnh từng nói, chánh niệm là ngọn đèn, soi sáng mọi hành động của bạn. Khi bạn làm mở cửa má với chánh niệm, nghi thức ấy trở thành một món quà tâm linh, không chỉ cho người đã khuất mà cho chính bạn. Bạn thì sao? Bạn có tập tục nào để bày tỏ lòng hiếu thảo với cha mẹ hoặc tổ tiên không? Một nghi thức nhỏ, một câu nói hay một hành động thầm lặng nào đó? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn nhé. Tôi rất muốn lắng nghe. Nhưng bạn có nghĩ mở cửa má chỉ là một nghi thức trong tang lễ? Không đâu. Thầy Pháp Hòa dạy rằng ý nghĩa của nó có thể đi theo bạn suốt cả đời, giúp bạn sống hiếu thảo hơn, sống tỉnh thức và ý nghĩa hơn mỗi ngày. Vậy, làm sao để áp dụng bài học ấy vào cuộc sống hiện đại? Hãy cùng khám phá tiếp nhé. Rồi một ngày nọ, tôi chợt nhận ra mở cửa má không chỉ là một nghi thức trong đám tang. Nó là một lời nhắc nhở, một bài học để sống tốt hơn, ý nghĩa hơn mỗi ngày. Bạn có muốn biết làm sao để mang tinh thần của mở cửa má vào cuộc sống hiện đại, để trân trọng cha mẹ và sống tỉnh thức hơn? Hãy cùng khám phá ngay. Thầy Thích Pháp Hòa dạy rằng ý nghĩa cốt lõi của mở cửa má không nằm ở con gà, cây mía hay thang tre, mà là ở lòng hiếu thảo và sự tỉnh thức. Khi thực hiện nghi thức này, bạn không chỉ cầu mong người mất siêu thoát, mà còn gửi gắm một lời hứa với chính mình rằng sống sao để không hối tiếc. Nghi thức mở cửa má nhắc nhở chúng ta hai điều quan trọng. Thứ nhất, yêu thương cha mẹ khi còn có thể. Hình ảnh con gà lạc mẹ kêu chíp chíp, bơ vơ giữa nấm mồ lạnh lẽo là một lời cảnh tỉnh.
Đừng để một ngày bạn phải tiếc nuối vì đã không nói lời yêu thương, vì đã không dành thời gian khi cha mẹ còn ở bên. Thứ hai, sống tỉnh thức. Không để thời gian trôi đi vô nghĩa. Làm mở cửa má với tâm chân thành là cách để tự hỏi mình mỗi ngày trôi qua, mình đã sống thế nào? Có đang để những lo toan cuốn đi mà quên mất những điều thực sự quan trọng? Thầy Pháp Hòa có kể một câu chuyện vui. Có người hỏi, thầy ơi, nếu không làm mở cửa má, linh hồn có về không? Thầy cười lớn, nếu tâm bạn đầy hiếu thảo, linh hồn nào chẳng muốn ghé thăm. Tôi bật cười, nhưng cũng thấm thía. Tâm hiếu thảo chính là chiếc cầu nối bền vững nhất. Đức Phật dạy, hiếu thảo là cội nguồn của mọi thiện pháp. Thực hành ý nghĩa của mở cửa má là sống hiếu thảo và tỉnh thức, là gieo hạt giống thiện lành cho chính cuộc đời mình. Thầy Pháp Hòa còn nói một câu khiến tôi không bao giờ quên. Đừng chờ đến khi làm nghi thức mới nhớ đến cha mẹ. Hãy biến mỗi ngày thành một nghi thức hiếu thảo. Câu nói ấy là một hồi chuông đánh thức tôi khỏi những ngày sống vội vàng. Bài học từ mở cửa má đã thực sự thay đổi cách tôi sống. Tôi nhận ra hiếu thảo không cần đợi đến khi cha mẹ mất đi, không cần đợi đến dịp lễ lớn. Nó bắt đầu từ những điều nhỏ nhất. Ngay hôm nay, có lần tôi bận rộn với công việc, cả tháng trời không gọi về cho mẹ. Sau khi nghe thầy Pháp Hòa giảng về mở cửa má, tôi thấy day dứt. Tôi quyết định dành một ngày cuối tuần về thăm nhà, vào bếp, nấu một bữa cơm đơn giản với món mẹ thích nhất, canh chua cá lóc. Khi thấy mẹ cười, ôm tôi và nói, con về là mẹ vui rồi. Tôi chợt nhận ra hạnh phúc gia đình đôi khi chỉ là những khoảnh khắc giản dị như thế. Tôi cũng bắt đầu sống tỉnh thức hơn khi tham gia các nghi thức gia đình. Không làm cho có, không làm cho xong. Tôi tự hỏi, mình đang làm gì đây? Mình đang nối dài tình cảm gia đình, mình đang gửi lòng biết ơn đến những người đã cho mình cuộc sống này. Từ đó, mỗi nghi thức dù nhỏ cũng trở nên thiêng liêng. Một bài học tôi rút ra là hãy biến lòng hiếu thảo thành một thói quen hàng ngày. Mỗi tối, tôi dành 5 phút để trò chuyện với bố mẹ, hỏi thăm sức khỏe, kể một câu chuyện vui. Bạn sẽ ngạc nhiên khi thấy những hành động nhỏ ấy có thể làm cả gia đình ấm áp hơn rất nhiều. Thiền sư Nhất Hạnh từng nói, hạt giống hiếu thảo trong bạn sẽ nở hoa nếu bạn tưới tắm nó bằng yêu thương. Thầy Pháp Hòa đã giúp tôi hiểu, mở cửa má không chỉ là nghi thức mà là một cây cầu. Giúp tôi sống ý nghĩa hơn, gần gũi hơn với gia đình. Bạn đã làm gì để bày tỏ lòng hiếu thảo với cha mẹ hay người thân? Một cuộc gọi, một bữa cơm hay chỉ là một câu nói yêu thương? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn ở phần bình luận. Tôi rất muốn được lắng nghe. Mở cửa má không chỉ là một nghi thức mà là một lời nhắc nhở để ta sống với trái tim, biết ơn và tỉnh thức. Nhưng làm sao để ta gói gọn những bài học ấy và mang nó theo suốt cuộc đời? Hãy cùng tôi tổng kết hành trình khám phá mở cửa má ngay bây giờ. Và đừng quên, một điều bất ngờ đang chờ bạn. Ở phần cuối, hôm nay, chúng ta đã cùng nhau bước vào một hành trình đặc biệt. Hành trình khám phá ý nghĩa sâu xa của tục lệ mở cửa má. Qua lời giảng mộc mạc đầy từ bi của thầy Thích Pháp Hòa, ta đã học được điều gì? Mở cửa má không chỉ là một nghi thức tiễn đưa người đã khuất, nó là biểu tượng của lòng hiếu thảo, là chiếc cầu nối giữa người sống và người đã khuất, là sợi dây kết nối yêu thương giữa các thế hệ trong gia đình. Phật giáo dạy ta, hãy thực hành nghi lễ ấy bằng một tâm thức tỉnh giác. Mỗi hành động, dù nhỏ thôi, cũng có thể trở thành một pháp lành nếu được làm với lòng thành và sự hiểu biết. Và điều quan trọng nhất, mở cửa má là lời nhắc nhở sâu sắc. Hãy trân trọng cha mẹ khi còn có thể. Sống sao cho ý nghĩa để một mai không phải nói hai chữ giá như. Thầy Pháp Hòa đã dùng những câu chuyện bình dị, đôi lúc pha chút hài hước. Nhưng sau mỗi nụ cười là một khoảng lặng. Một cánh cửa được mở ra. Cánh cửa dẫn ta trở về với trái tim của lòng biết ơn và chánh niệm. Như Đức Phật dạy, hiếu thảo là ngọn lửa soi sáng con đường giác ngộ. Nhưng hành trình của chúng ta vẫn chưa dừng lại ở đây. Trong video tới, tôi sẽ kể bạn nghe về một nghi thức dân gian khác, cũng được thầy Pháp Hòa giảng giải đầy thú vị. Một nghi thức vừa huyền bí, vừa sâu sắc và chứa đựng những bài học không kém phần cảm động. Bạn chắc chắn không muốn bỏ lỡ, vì tôi tin nó sẽ khiến bạn thêm một lần phải dừng lại và suy ngẫm. Nếu bạn cũng từng xúc động như tôi, hãy cùng lan tỏa video này tới nhiều người hơn nhé. Hãy nhấn like và đăng ký để chúng ta có thể tiếp tục đồng hành, lan tỏa những giá trị đẹp đẽ từ Phật Pháp. Còn bạn thì sao? Bạn nghĩ gì về tục lệ mở cửa má? Ở quê bạn,
Có nghi thức nào tương tự hay có một kỷ niệm gia đình nào khiến bạn xúc động mỗi khi nhớ lại? Hãy chia sẻ câu chuyện ấy ở phần bình luận bên dưới. Tôi rất muốn lắng nghe. Nam Mô A Di Đà Phật. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe.